thất thì con này đại cái nào có ai rồi anh hai mà đại thất
Hungary. Nguy hiểm. Và đó, bóng chạm ra. Và đó sẽ là quả phát bóng lên. Và anh ta đã giữ được bóng sau pha không chiến đó. Có cơ hội ngay bây giờ. Cầu thủ của hai đội đang làm mất bóng liên tục. Bóng đi như một mũi tên và có thể gây nguy hiểm cho các khán giả. Họ đã kiểm soát bóng với pha đánh đầu đó. Một đều là kết quả của hiệp một này. Hiệp hai bắt đầu. Casemiro. Đây rồi. Họ đã chơi tuyệt vời, đường truyền rất tốt để vượt qua. Bóng đi thẳng vào tay thủ môn, một cú sút không quá khó. Đó là một cú đánh gót thật tuyệt khi nhìn thấy nó. Và đây là cú sút. Như vậy là họ đã vươn lên dẫn trước. Một tình huống rất khó và anh ta đã làm rất tốt. Đây là một thắng tuyệt đẹp. Anh ta có rất nhiều sự tinh tế trong pha dứt điểm này và luôn tạo ra áp lực lên hậu vệ đối phương. Một lần nữa tỷ số đang là 2-1. Một pha chuyền qua chuyền lại giữa hai cầu thủ. Tình huống tấn công rất hay. Đường chuyền quá thông minh. Thủ môn đã làm tốt công việc của mình. Chỉ cần một cú tấn bóng để qua đó. Gennaro Gattuso. Pha chuyền bóng tấn công nhanh, đối thủ không thể ngăn cản họ. Thủ môn đã bắt được bóng. Pha phá bóng đi hết đường biên ngang. Cầu thủ bên trong đang gọi bóng. Gattuso. Hãy cùng theo dõi tình huống này. Căng ngang. Anh ấy đã cứu được một bàn thua trông thấy. Đã có đồng đội hỗ trợ Rooney. Bóng được chuyền cho Cristiano Ronaldo. Pha phá bóng đi hết đường biên ngang. Cơ hội phản công. Ronaldo. Sút đi. Suýt nữa có bàn gỡ hòa. Kiểm soát bóng tốt. Hungary. Tất cả mọi cầu thủ đều muốn đội bóng này có bóng. Sút. Vâng, nếu tỷ số được nới rộng ra thì họ có thể sẽ thoải mái hơn trong việc thi triển đối đá của mình. Đó là một cơ hội rất tốt rồi. Có lẽ chúng ta sẽ không thể tìm kiếm một cơ hội tốt hơn. Cần phải làm gì đó khác hơn để thay đổi cục diện trận đấu này. Đó là gì mà các khán giả chủ nhà đang gào thét. Phải là như vậy. Các cầu thủ chủ nhà dường như đang quên mất họ đang được chơi trên sân nhà. David Beckham. Ronaldinho. Từ một pha tấn công khá thoáng, họ đã mất bóng về chân đối thủ. Winy. Rất tốt.